Dr. Cupid đẹp để yêu, Dr. Cupid yêu để đẹp. Baby say I do, có lẽ đây là lúc cho anh xin vài phút. Cảm ơn em vì nhẫn nhịn, anh sẽ trả lời bằng nhẫn cưới. Baby say I do, có lẽ đây là lúc cho anh xin vài phút. Cảm ơn em vì nhẫn nhịn, anh sẽ trả lời bằng nhẫn cưới. Baby say I do, yeah. Cho anh xin vài phút. Yes sir, baby say I do, yeah. Rồi xem dự đoán của Vũ Anh về cơn lốc 1m9 chàng trai đến từ Biệt Cả như thế nào? 1m9 hả? 1m9 hả? 1m9 đấy. Cao dữ vậy? Hả hê nha. Thật sự rất là hả hê á. Hả hê. Không ngờ là vì có sự xuất hiện của một bạn nữa. Bạn ấy rất là đẹp trai, Trang hết bí luôn. Hết bí liền. nói chung là rất là thu hút. Một cú twist đấy. Cú twist này mình cảm giác rất hả hê. Hả hê. Hết bí rồi. Ok, đây là chướng ngại vật mà Dương cần phải vượt qua. Kiểu Trời Trang vì rất là cười, vì cười. Đúng gu lại mai gu rồi. Để đạt được ước mơ tối nay đưa Đan Thi vào căn phòng tình yêu thì em phải vượt qua được chướng ngại vật. Đó là một chàng trai cao 1m9 đẹp trai đằng trước đây. Em sẽ thể hiện những gì tinh hoa nhất của em. Tinh hoa nhất của em. Ok. Để mà đưa được Đan Thi vào căn phòng tình yêu, cạnh tranh đua với nhau. Và nếu em là người thua cuộc thì cơ hội để đưa Đan Thi vào căn phòng tình yêu sẽ bị mất. Cơ hội đó nhường cho bạn mới, một gương mặt đẹp trai cao 1m9 này. Bạn có quyền được chọn một cô gái bất kỳ trong 4 cô gái này để đưa vào căn phòng tình yêu. Thú vị không? Wow. Wow. Các bạn nữ có ấn tượng gì anh chàng cao 1m9 này không? Vi? Ý là bạn mới mà thắng xong lại chọn Vi. Đẹp trai anh. Thì thấy từ nãy giờ thấy em đứng em tạo dáng em xoay 7 vòng rồi. Anh sẽ đưa ra một thử thách, hai em cùng chống đẩy cho anh, ai chống đẩy được lâu nhất người đó chiến thắng. Ok. Nào. Anh nhờ một cô gái thay anh ra làm trọng tài giúp anh. Mai Diệu Linh, cô gái nhiều năng lượng nhất. Em đếm đi, người nào sẽ là người buông chức là người thua cuộc. Ok. Ok, bắt đầu Linh. Hai anh cố lên nha. Nào bắt đầu. 3, 2, 1. Khó đấy. Bắt đầu. 3, Đó, to lên, to lên. 5, Chậm thôi chị. 6, Chậm thôi. 7, Để cho chân 8, Aquaman này, Aquaman này. Cao to Trông đẹp có trai. vẻ khỏe hơn. Chưa mất sức. Chưa mất sức đâu, đúng chưa mất sức. 14, 15, 17, Wow. 18, 19, 21, 22, 23, 24, 28, 29, 30. 31, 33, 39, 40. Chắc là phải chuyển đối tượng rồi. Hôm qua thì vẫn còn anh Công ở trong đầu, nhưng mà hôm nay chắc là phải chuyển sang anh Lân nha. Anh Công bây giờ chỉ Lân còn à? một cái tên thôi. Thấy có vẻ trọng nhân đang ưu thế rồi. 50, 51, 52, Cố lắm rồi đấy. Đuối rồi, nhân đuối rồi. Luôn hết từ tay rồi kia. 55, 56, 57, 58, 59, 60. Run quá rồi. Nhân run quá. 62. Đúng quá rồi. Hít được Có 60 lắm cái rồi. là cũng Anh ủng hộ em Nhân ơi. 65, 66, 67, 68, biết đâu Nhân lại là người chiến thắng. 69 rồi. Ok Nhân. Wow. Hay quá anh ơi. Lúc đoạn cuối Lân còn dừng lại một lúc mới chống đẩy tiếp. Em thấy thú vị đấy. Thú vị. Mặc dù là em thua nhưng mà em chưa phục. Bạn Lân sẽ có một cái sức khỏe cũng là thể hình to lớn hơn em. Cho nên là một chút nào đó em đã yếu thế trong cái cuộc thi này.
thì em nghĩ là mình sẽ cần phải cải thiện, cũng như là mình sẽ có tìm kiếm những cơ hội khác để mình có thể cải thiện cái thành tích của mình. Xin chúc mừng chàng trai đến từ tương lai. Chúc mừng em. 1-10 đấy. Em đã là người chiến thắng. Nhưng Trọng Nhân là người rất là cố gắng. Chúc mừng em. Nhưng mà không được lần này thì được lần sau. Ok Cơ anh, hội còn câu rất này nhiều. bài keo khác. Ok. hơi tội nghiệp Nhân một chút, bởi vì dù sao cũng là một cô gái muốn khám phá, muốn tìm hiểu thêm, nhưng mà lại bị cướp mất như vậy. Và anh xin giới thiệu với tất cả các bạn, đây là Mạnh Lân, người sẽ đồng hành cùng với các bạn trong hòn đảo tình yêu lần này. Và đặc quyền của Mạnh Lân khi vừa xuất hiện cái là em có quyền được chọn một trong 4 cô gái xinh đẹp này vào căn phòng tình yêu. Anh giới thiệu sơ qua về 4 cô nha. Cô đầu tiên nóng bỏng nhất, nhiều năng lượng nhất, gợi cảm nhất, đó là cô Mai Diệu Linh, một nữ hoàng, anh gọi là nữ hoàng sexy Hà Vivi. Còn một cô gái ngọt ngào xinh đẹp, đó là Hoàng Trang. Và cô gái cuối cùng đang được nhiều sự lựa chọn nhất trong căn phòng tình yêu, đó là cô gái Đan Thi với nụ cười rất ngọt ngào. Gái Tây Nguyên chào anh. Tả Ok, thính luôn. giờ em đưa ra quyết định đi. Nhưng mà chỗ này mà theo kịch bản của anh Cường lúc nãy vẽ ra là nếu như mà bây giờ bạn Lân chọn Vivi Vi. là Nhân còn tức hơn nữa ha. Anh nghĩ là sẽ chọn Vi đấy. Nếu với tính kiểu đàn ông cạnh tranh ấy, thì sẽ thường là thích kiểu phần thưởng của người khác. Thì có thể là với kiểu đàn ông như bạn Lân này sẽ thích phần thưởng là phần thưởng của bạn Nhân, chính là Đan Thi. À. Thôi thì mình đến đây rồi mình phải thi đấu chứ đúng không? Đằng nào lỡ thi đấu rồi thì mình chọn người được chọn nhiều nhất đi. Đan Thi. Đan Thi, Như vậy. Wow. không cãi được số trời, số em đã hiểu rồi Đan Thi ơi. Mình phải thi đấu luôn. Thi cười Ồ, nhưng mà Thi cười rất là vui nhá, chứng tỏ là Thi rất là thích thích Lân Được nhá. cả 4 chàng trai chọn. Em chưa bao giờ nghĩ bạn Nhân sẽ chọn em, nhưng mà khá là bất ngờ lắm luôn ấy. Cái đó là cái mà cô này có số đào hoa này. Và khi mà anh Lân chọn em thì em cũng kiểu ôi giời, em thấy ngày hôm nay có lẽ là ngày của em. Em cũng hơi bất ngờ, em choáng quá. Đấy Sao? chưa? Wow. Phơi phới như là rực lửa như này. Cảm ơn anh. Dạ. Chúc mừng Đan Thi. Thực ra thì quan điểm của em là em không bao giờ hy vọng mình là sự lựa chọn của một người đàn ông, mà em thích là em là người lựa chọn cơ ạ. Vào một ngày đẹp trời khác thì em sẽ lựa chọn những người đàn ông mà em thích. Chúc Đan Thi và Mạnh Lân sẽ có một đêm ấn tượng đầy cảm xúc, và biết đâu tương lai anh sẽ nhìn thấy một cặp đôi đẹp. Ok, chúc mừng Mạnh Lân. Chúc mừng Đan Thi. Chia buồn Trọng Nhân. Hà Vivi đang cười em đấy Nhân. Cười hả hê luôn. Em nghĩ không chỉ mỗi Hà Vivi cười đâu. Tả ha rồi cười vào mặt bạn ấy luôn đấy chứ. Đây là một bài học dành cho bạn ấy nói riêng và tất cả những người đàn ông nói chung. Nếu như bạn đa tình ấy, kết cục người phụ nữ của bạn sẽ không thuộc về bạn đâu. Hãy sáng suốt khi lựa chọn và hãy chung thủy với người phụ nữ mà mình đã lựa chọn nha. Hà Vivi đã thả ha ha. Đúng rồi, nó là Hà ha Vivi chứ không sẽ phải chạy là ha. hi. Mai Diệu Linh thả 1000 phẫn nộ. Đấy, nhìn cái màu áo là thấy phẫn nộ anh ơi. Cảm ơn tất cả các bạn đã tham gia thử thách buổi trưa hôm nay, và chúc các bạn có nhiều trải nghiệm và nhiều năng lượng trong những thử thách mới. Anh cũng mệt quá rồi. Bye bye. Ôi ngủ dậy đói quá nhở. Anh đói không? Hello. Hello. Hello mọi người. Ê, đi đâu vậy hả? Đi dạo Đi lượn. biển. Sao không rủ? Đây, ngồi trong nhé. Ôi giời, đây là món cơm gì? Chắc Cơm rang. cơm chiên. Mọi người vừa nấu à? Masterchef công vừa làm hay sao ấy? Em biết quả này quả gì không? Quả này là quả cà rốt. Đúng. Nhầm. Đúng rồi, cà rốt. Củ cải ấy. Em nghĩ nó là cà rốt thì nó là cà rốt. Này quá nhiều điều bất ngờ. Cảm xúc như nào? Hà Vivi đã thả một ha ha. Me too. Luật hoa quả đến không thể ngờ tới. Ông Lân ông chống đẩy khỏe phết. Nhưng mà thực ra là lúc đấy là tớ thấy bạn chống được nhiều. Đúng rồi. Còn Lân là có lúc là cũng phải nghỉ một Có tí. phải dừng một lúc. Không thì nếu mà chống liên tục như anh thì sẽ thua anh đấy. Đấy, cái câu trước đấm câu này xoa rồi đấy. Hỏi mọi người xem lúc đấy tuy anh phản bội em nhá. Ok. Ok anh. Nhưng em vẫn cá là anh thắng, anh thấy chưa? Anh sẽ bù đắp lại cho em. Bây giờ anh đâu đo rồi. Không biết những nhân vật kia bây giờ đang ở đâu làm gì nhỉ?
Đang đi date rồi. Vẫn còn tò mò. Đang nhờ đến em gì? Nhờ đến em gì à? Đi date lắm, công đang lo cho đàn thi đó. Nhưng mà Trang đâu nhỉ, sao không thấy Trang xuất hiện, hay Trang kiểu hơi buồn, hơi thất vọng vì tưởng là có một cái nhân tố đến cứu rỗi cuộc đời, nhưng mà anh ấy lại chọn một người khác. Lại chọn ngay đúng tình địch của mình. Nhưng mà trên bàn ăn nãy giờ thấy giao lưu qua lại thì hình như không thấy Công nói gì ta. Thì nếu mà mình là như thế mình chả biết nói gì ấy. Kiểu cũng hơi buồn đúng không? Hơi buồn suy thì nghĩ. cũng không buồn, nhưng mà để xem như nào ấy. Tại chứ vì còn... bỗng nhiên một lúc mình không phải có thêm một đối thủ mà tự nhiên xuất hiện thêm hai đối thủ rồi. Wow. Hay là để em room tour cho anh nha. Tại vì... Ồ là em đến đây rồi hả? Là lần thứ 2, tối qua em cũng mới ở đây. Thì tối nay sẽ ngủ đây. Là anh ngủ đây với em á? Tất nhiên là không rồi. Sao anh lại đòi ngủ đây với anh em? không biết anh. Anh có rất nhiều lựa chọn nè, một ghế nè, 2 ghế nè, sàn nhà nữa. Rồi đây. Một chỗ nữa để ngủ đấy hả? Nhà vệ sinh rất là rộng, tắm rất là natural, rất là tự nhiên nha. Tại anh vừa mới tới thì nghĩ là chắc là mọi người cũng đều vào đây hết mà đúng không? Tất nhiên là chưa. À chưa? Dạ, anh là chiến thắng thử thách, anh mới qua được đây mà. Anh tưởng là ai cũng không, vào một lần. Anh phải chọn được người match đủ với anh. Nhưng mà anh chọn em mà không cần match mà cũng được lên đây là duyên á. Hiền à? Hiền gái được vào phòng lãng mạn luôn. Anh thích không? Anh thích không? Thích đấy, nhưng mà anh muốn ra ngoài xem. Nhưng mà hôm nay em hơi bị AK anh đấy. Anh cố gắng như thế, dưỡng dẹo rồi rơi xuống nước, uống cả tay, Rơi xuống thế mấy mà lần. cuối cùng vẫn không được lựa chọn. Thật sự xin lỗi em. Anh rất biết ơn em vì điều đó. Em sẽ ghi anh vào sổ thú vật. Nếu như em mà là ông này trong buổi sáng hôm nay ý, thì em phải chọn người đã đồng hành với mình chứ, đúng không? Người đàn ông tệ bà. Bảo là chọn màu trắng, mình đã quan tâm mình vào này rồi. Nhưng mà cũng là một cách để xem cái phản ứng của Vi như nào, đúng không? Mình thấy là mình thấy trên người có Có màu vòng trắng, trắng. có vòng. Em bảo chắc là bà này rồi, bởi vì bà này chơi cùng. Đấy, bạn này cũng suy nghĩ y như mình. Thế hôm nay đàn thi thuộc về một người khác rồi thì Có đau ở chỗ này không? Có đâu ở chỗ này Chỗ này không? Tấn công. Hay là chỗ khác nữa? mai thì về nhá, anh Công nhá. Đừng tìm anh nữa, chỉ những khi cô đơn em mới nhớ đến anh. Hơi sốt ruột đấy. Sốt ruột á? Dùng từ sốt ruột. Mình cũng rất là tò mò và cũng hơi sốt ruột là không biết là bạn ấy đang làm gì, ở đâu với ai, và cuộc nói chuyện như thế nào, và ở đó xảy ra những tình huống gì thì ở đây mình đều không biết. Cái sự quan tâm, cái tình cảm của bạn dành cho mình hôm qua đến hôm nay nó có vơi đi hay là nó bị chệch hướng sang một phía hướng khác, thì cái đấy là cái điều mà mình đang băn khoăn. Thế mà sáng nay mà không đưa bạn về luôn? Rồi, nói chung là ông anh cũng tham. Anh tham. Em mình như anh là em chốt đơn luôn, kẻ vạch luôn. Nếu con anh cũng muốn là ở lại chơi đến hết chương trình. Ở lại chơi là mất người yêu luôn đấy. Nhưng mà Linh nghĩ ấy, nếu mà đã là của nhau ấy thì mãi mãi là của nhau thôi. Có đi rồi cũng về mà. Mình phải có niềm tin đúng không? Đúng rồi. Nhưng mà nếu mà không phải của mình thì thôi coi như là không hợp duyên. Duyên hơi mỏng. Không, thực ra đấy cũng là một cái thử thách đấy. Thử thách xem là có thật sự là của nhau hay không. Đúng rồi. Nhưng mà bây giờ mới thấy ấy, là cả ba bạn này nhá là đều bị luật nhân quả hết. Luật hoa quả đều đến bạn rất này sớm. thì hôm qua thả thính tỏ tình đong đưa các kiểu khi nấu ăn với Chưa cả bạn nha, Trang chưa nhở. nha. Thấy hai người cứ tiêu ta tiêu tít, tự nhiên đùng cái thấy hai người thi với cả Công, mình cũng bất ngờ luôn. Em mà làm con bé Trang nó khóc ròng luôn. Anh ác hả? Anh tệ lắm. Nhưng mà nếu thế nhá thì bạn cũng phải bị quả báo. Tại sao? Bởi vì bạn viết thư cho mình lắt léo như thế thì làm sao mà Nói hiểu chuyện được. rất thông minh luôn. Đấy, học hỏi cách viết thư bên này này. Đi thẳng vào vấn đề Đọc thư này. của ông này nhá, đọc một phát tôi hiểu luôn. Thôi đi ông ạ, ông sao không biết được. Nhưng mà thực ra Biết được ấy, luôn. tớ nghĩ rằng là nếu mà một người đàn ông mà thực sự quan tâm đến mình ấy thì họ sẽ nhận ra. Tại vì sao? Tớ có viết một cái ký tự là trái tim cuối cùng. Chiều hôm qua phải đến 8 bà vẽ trái tim ở dưới đây. Nhưng mà thôi nha, tớ nghi lắm nha. Cậu biết rồi nhưng mà cậu cố tình. Không chế mình. Người ta không nghĩ ra được ấy. Mày nghĩ ra chứ? Có thế mà cũng làm được. Không làm được luôn đấy. Thôi được rồi, tôi xin lỗi. Lỗi. Tôi là đâu tôi sẽ nhận lỗi. Lỗi tất Tớ cả đứng do cùng với tôi. ai từ đầu là tớ chỉ có người đấy thôi. Tớ không thể nghĩ Là một tôi người đã khác. lựa chọn sai. Không, nhưng thật ra em là người chu đáo nhất.
Biết sao? Bởi vì hôm qua mà em chọn bà này nhá, là cả ba đôi đi đến thì bà Trang kia có khóc đến sáng luôn. Đúng rồi, chứ để mà ngủ mình trong lều này. Đấy, tôi mới là người chủ đạo nhất này này. Nếu mà hôm qua mà công nhận ha, em thế cũng Trang cứu ở anh. trên đảo một Ở mình dưới nhỉ? sự lựa chọn của anh chỉ có 2 người thì anh không biết làm thế nào. Thì anh cứ chọn luôn 2 người ấy. Mình cũng phải tuân theo quy tắc. Có thằng Cupid đấy. Cupid ơi, tôi có thể dắt được hai em một lúc không? Nhưng mà nếu mà ở ngoài đời thì bạn có chọn cả hai không? Nếu Mình không phải sẽ là trong chọn chương cái trình. người mình thích thôi, nhưng mà mình rất là khó xử với cái người mà người ta cũng quan tâm đến mình. Mình cứ nhẹ nhàng thẳng thắn nói ra những gì mà mình muốn thôi. Tình cảm nó vòng vo hoặc là nó có không nói có thì nó mới là cái điều không tốt. Nhưng mà Trang đâu rồi nhỉ? Trang đâu nhỉ? này, nhân vật mới này. Nhân vật mới. Nhân vật mới, hai người kia chắc đi date rồi. Đi date sâu nhỉ? Nhưng mà Trang đi đâu Thấy nhỉ? chưa, giờ đi date sâu chưa? Hôm qua thì không gặp Trang, hôm nay thì gặp nhưng mà chưa có cái dịp mà thật sự là để mà được nói chuyện với cả Trang. Người ta bảo là muốn thì Có tìm nhiều cách, hoạt động không muốn thì tìm lý do nhá. Xin lỗi đi. Có khi nào Trang buồn Có quá thể là nó- có công về ở trước đây nên mà. là Trang né. Không thèm nhìn Thế mặt là- Công nữa, Ờ, không thèm ra đúng nữa. không? Hay là đang cố tình như vậy để Công phải đi tìm mình? Cũng hợp lý, cũng là được một ý. Con gái hay kiểu thế lắm, gây sự chú ý. Hay gây sự chú ý. Và Công đang cảm thấy là hơi có lỗi nè. Để xem nha. Vào lều xem còn hành lý không? Trang bơi từ ngoài đảo. Thử đi tìm Trang xem. Thôi anh đi tìm đi, anh là người có lỗi mà. Đúng rồi, do anh đấy. Nhưng mà chắc là tớ phải đi tìm thật. Thiệt đấy hả? Không tìm Trang đi. Không phải Không đỡ được đâu. đâu. Trang là cô bé kiểu yếu đuối lắm. Nó không kiểu như là cứng như chị em mình đâu. Có nhận ra sự vắng mặt của Trang và mình cũng thử đi tìm bạn. Mình rất là muốn được gặp lại Trang để có thể là gửi lời cảm ơn đến bạn Trang đã dành tình cảm cũng như là sự quan tâm dành cho mình. Đồng thời cũng muốn gửi cho bạn một lời xin lỗi. Ủa tính tối thiệt luôn Càng kìa. thế mới càng tương tư ấy. Thế à? Thứ nhất là không đi tìm. Trang cũng biết cách gây thương nhớ phết. Trời hôm nay đẹp nhỉ? Khung cảnh cũng lãng mạn ha. Thực ra ấy, không biết là cậu có hiểu hay không nhưng mà tớ vẫn muốn giải thích lại để ít nhất là cậu không hiểu lầm. Hôm qua lúc mà chọn ai là người viết bức thư ấy thì tớ có 2 đáp án. Khi bảo không phải ấy, thì thực sự lúc ấy kiểu cảm thấy rất là có lỗi. Kiểu tự nhiên lúc đấy trong đầu mình nghĩ ra tại sao không nghe theo cảm xúc của mình. Mặc dù là cậu vẫn cười thôi, tớ biết điều đấy, nhưng mà tớ có nghe thấy nhiều tiếng nghẹn ở trong cổ ấy, không biết là có phải không. Nên là tớ thấy rất là có lỗi. Hôm qua thì lúc mà cậu hỏi Thi ấy thì nó cũng là một cái điều mà nằm trong dự đoán của tớ. Tại vì tớ thấy là cái lúc mà chơi bóng ấy thì hai người chung một đội, tớ thấy là cậu cũng khá là quan tâm đến Thi. Mà tớ lại còn nghĩ là Thi cũng viết thư cho cậu cơ. Khi mà tớ đã dự đoán như vậy rồi nhưng tớ vẫn có một chút hy vọng là tớ nghĩ là cậu sẽ nhận ra. Nhưng mà cậu vẫn không nhận ra thì tất nhiên là tớ sẽ hơi thất vọng một chút. Khi mà tớ gặp những cái chuyện mà tiêu cực ấy thì kiểu gì tớ cũng sẽ có cái cách để chuyển hóa nó theo một cái cách nghĩ khác. Tớ sẽ nghĩ là không sao cả. Có thể là bạn chưa nhận ra lần này nhưng mà khi mà Thi bảo là không phải ấy thì chắc chắn là cậu sẽ đoán ra là tớ. Và chắc chắn là bọn mình còn nhiều thời gian mà. Thực sự là sau cuộc nói chuyện với cả Linh thì mình cũng nhẹ lòng hơn rất là nhiều. Bởi vì trước đấy là mình có cảm giác mình nợ Linh một cái gì đấy, hay là mình có lỗi với bạn ý. Nên là sau cái cuộc nói chuyện chiều nay thì giải quyết được cái vấn đề đấy. Với cả là mình thấy Linh và mình nói chuyện rất là hợp nhau. Nhưng mà tớ thấy là kiểu cậu tiếp xúc với mọi người ấy, xong rồi cậu hay hỏi cái câu hỏi là cậu có thích tớ không? Là như nào? Đâu, tớ có hỏi ai câu đấy ngoài cậu đâu. Thế á? Trong thư thì tớ hỏi cậu thôi, chứ tớ đã hỏi ai câu đấy đâu. Thế bây giờ tớ ngửa bài luôn nhá. Đấy là cậu từ lúc mà tiếp xúc với tớ lúc ban đầu chương trình ấy thì đến bây giờ cậu có cảm xúc gì với tớ không? Thì
đầu tiên ấy mà ra ấy, nếu mà kể cả là cậu có không đứng một mình thì tớ nghĩ là cậu vẫn là gu của tớ đấy, bởi vì là tớ thích cái kiểu ngoại hình như cậu ấy. Còn với Công thì tớ không có cảm xúc gì cả. Còn với Nhân thì lúc đầu tiên thì tớ cũng không thấy ngoại hình bạn ấy ấn tượng gì hết. Nhưng tất nhiên là tớ có một chút ấn tượng với bạn ấy hơn bạn một chút ở cái lúc mà ăn ấy. Tớ thấy Nhân thì kiểu rất là ga lăng ấy, kiểu hay lấy đồ ăn rồi xách đồ này kia. Còn cậu thì không chủ động cái việc đấy lắm. Tất nhiên là cho đến giờ phút này thì tớ cũng không có cảm xúc với ai trong những bạn kia. Mà tất nhiên là tớ vẫn nghiêng về phía cậu. Tớ còn đang chưa hiểu gì về cậu mà. Thì làm sao mà tớ lại phải tập trung sang người khác. Thật ra tính cách của tớ thì nó hơi hướng nội ấy. Cũng có lúc hướng ngoại, như kiểu là đi trêu mọi người thế này thế kia. Nhưng mà đa phần là hướng nội nhiều hơn. Tớ hay ngại kiểu thế. Trong chuyện tình yêu thì tớ không yêu cầu là bạn gái hay là người yêu của mình chủ động tất cả mọi thứ. Bởi vì tớ là người đàn ông, tớ muốn chủ động và tớ muốn bao che cho người mình yêu, đúng không? Nhưng mà tớ muốn lúc mà mới bắt đầu ấy, thì bạn người yêu của mình chủ động hơn một chút để tớ hiểu được cái tín hiệu đèn xanh của họ bật ra ấy. Tớ vẫn là phụ nữ mà. Tớ vẫn muốn là người đàn ông phải chủ động, bởi vì đấy mới là bản năng của một người đàn ông. Thật ra là những điều cậu nói cũng đúng. Và tớ thích kiểu đồng hành cùng với những người mà người ta có thể chỉ ra cho mình những cái điểm mà mình chưa tốt ấy. Có nghĩa là được nghe quá nhiều lời khen rồi ấy. Nhiều khi mình nghe mình còn thấy ngại, với cả mình không muốn nhận nó. Cho nên là tớ muốn có một người nào đấy, có thể là một người bạn hay là người yêu hay là một người vợ, có thể chỉ ra được cho mình những cái mà mình chưa tốt. Thế nếu hôm qua không phải là cậu đứng ở đấy trước ý, mà tớ đứng ở đấy trước, mà tớ cũng không phải là đứng một mình chẳng hạn, thì trong 4 người đấy thì cậu sẽ lựa chọn đứng cùng ai? Hỏi rất khó trả lời ấy. Chắc là lựa chọn của tớ vẫn là cậu. Không biết là lời này có thật không, nhưng mà nghe cũng bùi tai. Linh rất chi là Có để bụng cái chuyện hôm qua hay không, nhưng mà tớ có một lời muốn gửi đến cậu, đó là dù có thế nào đi nữa thì tớ vẫn mong muốn là tớ được ở trong căn phòng tình yêu với cậu. Tớ nghĩ là bạn đã 2 lần bỏ lỡ tớ rồi. Tớ hy vọng rằng là cậu sẽ không bỏ lỡ lần thứ 3. Bằng một cách nào đó cậu cần phải chủ động hơn và đừng bỏ lỡ tớ lần thứ 3. Thế là cuối cùng là vũ trụ cũng đưa chúng ta đến với nhau đấy. Sau bao nhiêu thử thách đúng không? Cũng sóng gió ha. Nhưng phải sóng gió nó mới bền lâu được. Tớ cũng nghĩ như vậy. Ôi nhưng mà thề luôn, cặp đôi này là cặp đôi mà em rất là thích á, và thấy rất là thú vị á. Thì đó, Diệu Linh thật ra đợi việc cũng khá lâu, và bạn ngồi dành thời gian để chia sẻ, và những cái suy nghĩ của Diệu Linh đều rất là sâu sắc, phân tích cho việc thấy là bỏ lỡ tới lần thứ nhất rồi nha, bỏ lỡ lần thứ 2 nha, nhưng mà đến lần thứ 3 nếu cậu không cố gắng thì sẽ như thế này thế kia. Rõ ràng là đang như một người chị để dìu cậu bé này đi theo cái hướng đi của mình mà. Ủa chứ hôm nay em giận anh thật đó hả? Anh là anh rất là ác ấy. Em bởi vì em không nghĩ là anh sẽ chọn Phi. Lúc mà anh nói là màu trắng thì em nghĩ là anh sẽ chọn người đồng hành của anh. Cố tình nói màu trắng. Okay. Lúc nó màu trắng cũng có thể là em mà. Chứ 2 ngày vừa rồi cũng nhiều cảm xúc, mà anh nghĩ là đây sẽ là một cái kỷ niệm đẹp. Anh cũng trải qua nhiều mối tình rồi. Anh mới nghiệm ra được một điều. Cảm giác yêu nhau ấy, mình sẽ trao cho nhau cái sự tự do khi mà ở bên nhau. Cho em xưởng tí được không? Ok. Niềm tin. Trao nhau niềm tin. Thì thực ra niềm tin nó sẽ là cái hệ quả của sự tự do. Đấy. Em sợ ai yêu em mà kiểu như là kiểm soát quá. Thế yêu nhiều, không có lỗi. Nhưng quan trọng là cách yêu nó như nào thôi. Em có nghĩ là sau chương trình mình sẽ có một cái kết có hậu không? Em chẳng nói trước được điều gì cả. Đối với em ấy, tình yêu nó không phải là người em yêu, người em thích phải ở bên cạnh em. Mà đối với em, tình yêu ấy là khi người em yêu được hạnh phúc. Với ai cũng được, với người con gái khác cũng được, với em cũng được. Không, như thế thì anh có cảm giác em chưa yêu bản thân mình. Sai, như thế mới là yêu bản thân mình. Em hỏi anh, giữ bên cạnh mình một người không yêu mình, người ta muốn ở bên cạnh người khác, nhưng mình cũng bắt người ta ở bên cạnh mình, thì đấy là chiếm đoạt. Chiếm đoạt, ép buộc. Chứ không phải là yêu. Cũng hợp lý. Anh thì anh chỉ muốn có một tình yêu nó đơn giản. Cả hai người vẫn tiếp tục cái cuộc sống của mình. Chỉ đơn giản là tiếp tục bên nhau thôi. Nhưng mà muốn bên cạnh người khác phải nói với em. Ok. Vẫn đầy nghiến. Đấy là mày rõ nói ràng, đúng không? Rất rõ ràng.
Chị hiểu không? Công nhận là riêng cái quan điểm về tình yêu này của Vi là mình lại rất là thích quan điểm về tình cảm rất là rõ ràng. Đúng đúng. Tức là trao niềm tin và trao sự tự do cho đối phương. Không phải là nhân danh tình yêu để trói buộc cái người đó và bắt buộc là người đó phải luôn luôn là của mình. Nếu như mà người đó yêu người khác thì ok, anh có quyền đi, nhưng mà anh phải cư xử tử tế với em. Cái đó là trong cái quá trình mình đang date với nhau thì phải tử tế. Nhớ kiểu đúng style kiểu ngoài Hà Nội luôn đấy. Thề. Em không phải em giữ bên cạnh em mà là muốn bên cạnh người khác cũng được, nhưng nói với em là được. Ok. Theo em đấy là tình yêu rồi. Em lâu lắm rồi ấy, lâu lắm rồi em mới đi Dạo bên bờ biển. Đúng chất là một kỳ nghỉ, hiểu không? Oh man. Trông có vẻ lãng mạn nhờ. Wow. Đây ngồi đây đi. Cảm ơn anh. Ôi lại có một cái cú twist gì đó nữa hả ta? Tay bà. Trước khi anh chọn em, nó có chọn ai khác không vậy? Anh á? Anh đoán xem. Wow. Ê, nhưng mà cũng lâu lắm rồi anh mới kiểu Có một không gian romantic vậy hả? Ủa? dating đấy. Thực ra thì anh cũng đa phần toàn đi làm rồi về nhà kiểu hướng nội ấy. Nghe thì có vẻ anh khá là bận rộn nhỉ? Anh trước đến bây giờ làm khá là nhiều nghề, nhưng mà đến bây giờ thì cũng bận đấy, cũng khá là bận. Thì đầu tiên anh tới đây như thế nào? Anh thấy đẹp. Tên là anh thấy đẹp. Anh thấy ai đẹp? Anh thấy cái gì đẹp? Nói cái gì thì không phải, anh thấy người đẹp được không? Anh thấy người đẹp trước được. Tất nhiên, dạ. Lúc anh xuất hiện thì hơi trong hình dáng của một bad boy. Bad boy hả? Dạ. Khi mà em tiếp xúc với anh này, em cũng feel được một tí gọi là hơi hướng nội. Một tí thôi, tại vì chưa nói chuyện nhiều mà. Oh my god, hey. Tuyệt vời. Yes. Tại anh xin lỗi, anh không có đi. Anh cũng không đi uống nhiều. Nó khác hoàn toàn những gì mà lần đầu tiên mình thấy anh Lân chạy từ ngoài biển chạy vào. Ấn tượng khá là mạnh. Vì một chàng trai có thể là bad boy. Nói chuyện vào mới thấy anh hiền quá. Nó chưa có quá nhiều những cái ấn tượng ở mình lắm. Tầm này chắc là đủ rồi không? Dạ vâng. Cảm ơn anh. Anh có thích uống vang không? Ngày trước lúc mà vào Sài Gòn thì anh cũng thuộc dạng một cỗ máy đấy. Đã từng là dân Dạ, đúng rồi đã đấy. từng là dân chơi. Nhưng mà bây giờ Đừng nói dân chơi. Anh là một người cũng khá là có nhiều trải nghiệm. Ok. Xin mời. Chúc Chia mừng cho cho sự lần đầu tiên mà đã được ở chỗ lãng mạn. Dr. Cute biệt đẹp để yêu. Lân Chi thì em nghĩ là các bạn mới gặp nhau, mới quen nhau lên lúc đầu nghe có vẻ hơi rụt rè. Đúng rồi. Nhưng mà bắt đầu uống rượu vang vào là các bạn đã bắt đầu cởi mở hơn. Nhưng mà nhìn về cái sự mà cảm thấy thích với đối phương còn lại ấy, thì chắc chắn là sẽ không thể như công được. Thi thể hiện rõ luôn. Đây chỉ là một cuộc nói gặp chuyện. gỡ thôi. Đúng. Còn Thi cảm xúc của Thi khi ở bên công khác nhau nhiều. Ánh mắt cũng khác. Cười nhiều hơn, đúng không? Ánh mắt cũng khác hơn. Che mắt che miệng nhiều. Thật ra là mình cảm giác như là Thi rất là thích cái hình mẫu một cái người đàn ông sẽ trưởng thành hơn một chút và nói chuyện được với cô ấy. Tức là phải sâu sắc hơn Thi. Hay là tối nay mình chơi cái game gì cho nó vui nhỉ? Quản trò đi. Tớ có một trò này cũng khá là hay. Mình nghĩ là trò này sẽ giúp mình hiểu nhau nhiều hơn. Đó là một cái trò chơi tên là đã từng. Bây giờ mọi người sẽ giơ 5 ngón tay lên. Bây giờ tôi sẽ nói một điều mà tôi đã từng làm. Nhưng có ai ở đây chưa từng làm thì sẽ úp một ngón tay xuống, được chưa? Và ai là người cúp hết 5 ngón tay đầu tiên sẽ là người thua cuộc và chịu hình phạt bởi 4 người còn lại. Ok. Thì hình phạt là Nghe căng quá nhỉ? Thì hình phạt như thế nào thì lúc đấy sẽ biết. Nhưng xem là mình sống với một người như nào ấy. Rồi, để đảm bảo được cái tính minh bạch thì với không gian thế này thì chúng ta nên đưa ra một cái lời thề với biển cả nhá. Không chém gió. Thế nhá. Không phép chém gió, phải nói thật. Ok, thề này. Chia một cái để chơi nào. Sẽ là sự thật. Lời nói của tôi sẽ là sự thật. Lời nói của tôi sẽ là sự thật. Chia một cái để chơi nhá. Mát quá. Ok, tớ bắt đầu luôn nhá. Tôi đã từng yêu xa 3 lần. Yêu xa nó như thế nào là xa? Không thành phố.
không cùng đất nước luôn. Sao lại 3 lần? Người ta nói 10 lần mình phải theo. Nhưng mà như thế Nói này đi. thì Tôi yêu không xa. cần số đâu, chỉ cần là tôi đã từng yêu xa ở nước ngoài chẳng hạn. Mấy ông này sợ thua à? Anh cứ giết đi cho em. Rồi, dễ trước đi, tôi đã từng yêu xa, khác đất nước với nhau. Rồi. Ok, Chứ còn có quen đến mình nhở. đấy là em. Tôi đã từng ngủ với con trai. Thông minh. Ngủ thôi mà. Không, Chẳng phải nói rõ tao ngủ ràng thấy ra. cái bóng ấy. Những bóng à? Ừ. Ôi, cả 2 câu mình đã xuống 2 ngón rồi. Rồi, ok. Thì phải đòi lại công bằng cho anh em đàn ông. Đúng rồi, đòi lại công bằng Điền Anh ơi. Tôi đã từng ngủ với phụ nữ. Bây giờ em cuộc sống đi sao nhở? Thì đó cũng là một cái để bọn anh hiểu về em hơn. Ngày hôm nay thì mình thấy mọi người rất là vui vẻ, nói chuyện thân mật hơn. Cái rào cản như là về ngại ngùng, cả nể thì cũng đã không còn nhiều nữa. Cụm này, Anh trả liền luôn, cụm này. Bạn này ngủ với cả phụ nữ rồi à? Không không, đâu tôi cục rồi mà. Ngủ với- Còn có 3 ngón thế này. Rồi, ok. Đấy là bạn Linh. Trứng trên gà. Tôi đã từng đi Bỉ. Cho cục hết đi. Khó thế. Cái này khó thế. Khó vậy. Mình chưa đi nha. Sao chị giết em thế hả chị? Tôi còn 2 à? Thì Tôi cho là ít mọi nhất người à? bằng tôi. Tôi còn Tôi đang 3. còn 3 nè. Khó nhỉ, cuộc đời Khó nhỉ? có nhiều trải nghiệm quá hay sao mà chưa nghĩ ra nhỉ? Tôi đã từng ngoại Cái tình gì chẳng của em hạn. là độc nhất vô nhị đi. Tôi đã từng ngoại tình chẳng hạn. Ví dụ. Mớm dã man luôn nhá. Mớm lời xem là có thú nhận không? Để hỏi để xem là chắc là muốn biết là người ta là như thế nào. Anh đoán xem em bao nhiêu tuổi? Sau khoảng thời gian anh ở trong này, anh nhận ra một điều đó là không bao giờ nên hỏi tuổi. Anh nghĩ em trẻ, Anh nghĩ em trẻ. anh sẽ nói là anh nghĩ em trẻ. Ok. Nhiều cô gái cũng đâu có muốn, cũng không có thích hỏi tuổi cho lắm. Nhưng mà em lại muốn biết tuổi của anh. Em thấy anh trẻ là anh dạ. Trẻ. Thế là được rồi. Mình sẽ có cái nhìn khác đó anh. Biết đâu nếu như ngày mai mình match nữa, mình lại ngồi đây thì anh sẽ thì bọn mình công bố tuổi với nhau. Ok. Thế nào? Mình nên từ từ em ạ. Từ từ. Em đánh anh thắng nhanh anh ạ. Tôi đã đang tìm hiểu một người này mà hẹn hò với người khác. Hẹn hò hay là yêu hay là như nào? Hay là chỉ hẹn Dating. hò thôi? Nói chung là một lúc dating hai người. Dating 2 người. Cần tìm hiểu. Em tưởng anh goodbye không phải hả? Mình đang tìm hiểu, ví dụ như là anh bé Ý em đang là là gọi là tìm hiểu 2-3 này. người. Chưa yêu nhưng mà đang tìm hiểu hẹn hò với hai người đúng không? Tìm hiểu. Chỉ là tìm hiểu thôi. Tìm chứ hiểu gì? thôi. Bình thường Thế là mà. bình thường Bình mà. thường à? Ai mà trải nghiệm Lại đâu. sống rồi. Em nghĩ là anh Công sẽ rất là good boy ấy, kiểu như là tìm hiểu anh chỉ tìm hiểu một người thôi ấy. À hóa ra em nghĩ ai cũng good girl chứ bộ. Ấn tượng đầu tiên của em với anh là bad boy. Vừa thấy là bad luôn. Dạ, thế là bởi vì cái cách mà anh xuất hiện ấy, nó hơi cool. Red flag không? Có Dạ. red flag. Nhưng mà bây giờ mà nói chuyện với anh rồi em nghĩ em không red flag không. Hoặc là anh có đủ kinh nghiệm để anh show cho em biết rằng là anh không red flag nhưng thực chất anh lại red flag. Cũng hợp lý mà đúng không? Biết Lân làm nghề gì ta? Có thể là người mẫu, Người mẫu diễn viên. người mẫu. Nhìn mặt quen lắm. Trời. Ngày mai sẽ là một ngày dài đấy và anh sẽ được biết thêm tất cả mọi người như nào. Phải có rất nhiều cô gái thú vị, em nghĩ vậy. Mình phải quan tâm cô gái trước một mình trước đã chứ cô gái thú vị khác thì để sau đi. 2 cuộc dating này nó khá là khác biệt, từ cái cách mà tụi mình gặp nhau, tụi mình đi đến cái bữa tiệc này nó khác nhau này. Trong cái buổi trò chuyện 2 người cũng mang tới cho mình 2 cái cảm xúc khá là khác nhau. Công thì xuất phát điểm là mình và anh ấy cũng có những tình cảm từ trước, tụi mình đã trải qua một cái khoảng thời gian tụi mình tham gia thử thách cùng nhau và hiểu về đối phương như thế nào. Cách mà tụi mình nói chuyện với nhau nó cũng nghĩ là tự nhiên hơn. Gu của anh là Quên mất lẽ ra anh là phải là người hỏi em trước chứ. em cho phép anh hỏi em đó. Em cho phép à? Em thích một chàng trai như thế nào? Anh thích một chàng trai giống anh. Đùa. Khéo thế. Oh, Chafker. Tầm một cái cờ đỏ di động luôn á. Không, em không có red flag nha. Em chỉ đùa thôi. Em thích một chàng trai nhiều trải nghiệm hơn em. Anh cũng. Hello. Ủa sao Trang xuất hiện ở đây? À. Sao Trang xuất hiện ở đây vậy? Hay là Trang đi tìm thần Cubic giúp đỡ? Trang khúc này đẹp dữ vậy. Wow. Is it? Oh my god. What? What's up? Đây, thần Cubic đúng không?
Em chào anh ạ. Hello em. Em là Trang và em nói nào ta, có rất là nhiều những cái khó khăn ở ngoài đảo. Khó khăn nhất là để có thể làm quen được với người mà em thích. Ban đầu thì em để ý đến anh Công, và sau đó thì bị bạn Thi, bạn ấy đã cướp mất. Tiếp theo là đến một bạn mới đến đảo gần đây, đó là anh Lân. Với em thì đây là cơ hội cuối cùng và em muốn sử dụng đặc quyền của mình. Suy nghĩ kỹ là em thực sự thích Lân hơn Công chưa? Em cảm thấy là Công không có để ý đến em, nên em đã quyết định là dừng lại để cho mình một cơ hội thì mình có thể tiếp tục một mối lương duyên khác. Thì em cũng biết luật của chương trình rồi đúng không? Khi em lên đây thì em phải make a deal với ngày Cupid, cái gì cũng có giá của nó. Thì để anh nghĩ xem cái giá khi em make a deal ngày hôm nay là như thế nào. Nói chung là em bước vào căn phòng này và gặp anh thì em cũng đã xác định rõ ràng rồi. Cái mục đích của em khi lên đến đảo đó là tìm tình yêu của mình. Và mục đích của em khi đặt chân vào phòng này để gặp anh đó là có thể mong muốn mang tình yêu của mình về. Để anh nghĩ một cái deal là phù hợp với em. Ok, anh nghĩ ra một cái deal khá là phù hợp với em. Deal này sẽ là nếu em thuyết phục được bạn Lân đó ra về cùng em thì hai người sẽ được tận hưởng một chuyến du lịch Thái Lan cùng với nhau. Còn nếu em không thuyết phục được bạn đấy thì em sẽ phải là người ra về và sẽ kết thúc hành trình tại đây. Và anh lưu ý trong quá trình thuyết phục bạn đấy và trước khi bạn đấy đưa ra quyết định cuối cùng thì em sẽ không thể tiết lộ cái giao kèo giữa em và ngài Cupid. Em có đồng ý với deal đấy không? Em đồng ý ạ. Ok, chúc em may mắn nhé. Anh tin là em sẽ làm được. Nghe vẫn có một gì đau đau trong lòng. Tại vì rất là khó luôn á. Tại Lân mới lên ngày đầu Thằng tiên. Cupid gì mà độc ác thế. Đúng rồi. Sao mà thằng nhận Cupid độc ác quá nha. Không, nhưng mà thực ra cái gì cũng có giá của nó và nó cũng là động lực để mà bạn Trang có thể thể hiện hết mình. Nhưng mà cũng hơi khó tại vì đang chưa biết là tính Lân như nào ấy. Không, nhưng nếu mà Trang cứ tiếp tục ở lại chương trình thì Trang sẽ không còn lựa chọn nào nữa và Công kiểu nhận, sẽ cũng đúng, bị lu mờ. Cũng đúng. Anh xin lỗi. Chết rồi, nó ngấm rồi. Anh xin lỗi để anh. Wow. Hello chị. Hello em. Wow. Thi đâu luôn. Anh chào em, anh chào Trang. Chuyện gì xảy ra. Cứng người luôn ấy, nó giống như kiểu là bạn đang đi hẹn hò ấy, xong rồi bạn bị bắt quả tang. Lâu lắm rồi mới bị sượng như vậy mà cứng đơ luôn, không biết nói gì luôn. Hai người biết nhau từ trước đúng không ạ? Anh không biết gì hết. Anh xin lỗi, anh không biết gì hết đấy. Chịu em đi. Em có nghĩ là chị Trang là người yêu cũ của anh không? Anh uống vì sự bất ngờ. Trang buổi tối xinh quá. Lột xác luôn. Đúng rồi. Trời, nếu em mà là Thi là thôi em nhường cho hai Thật ra bạn này thì ngồi đếm với để nhau gặp luôn đó. Em vô nằm Lân, nghỉ. chị đã phải cố gắng hết sức làm mọi cách để có thể lên được đến đây và ngồi ăn bữa tối này cùng với hai người. Really? Thật. Cố gắng hết sức. Sao? Anh là chị thắng challenge hả? Cho nó là một bí mật đi ha. Một người. Thế em bất ngờ chứ đúng không? Để em rót cho anh nha. Thôi không sao, đừng anh, thôi để anh, em sẽ làm anh cảm thấy yếu đuối mất. Cái mắt nhìn nó cũng là cái thứ để mà hút vào và mình bị hút sâu vào trong ánh mắt của bạn ấy. Nó rất là điềm đạm, rất là nhẹ nhàng và mình cảm thấy có một sự gì đấy rất là ấm áp á. Đấy là em không biết là chị Trang có tình cảm với anh Lân. Nói là anh vừa mới xuất hiện thôi là em đã thấy là nó ấn tượng, nó ghim sâu ở trong đầu rồi. Cho nên là hãy trân trọng sự cố gắng của em nha. Đơ người luôn. Mình đứng hình là không có một lời nào để mình nói nữa hết. Thế là tại sao lại là chị Trang?
Tại sao một lần nữa lại là chị Trang? Tại sao một lần nữa lại là chị Trang? Không nên có chị ạ. Đúng rồi, không nên có. Người dating của em ngày hôm qua cũng là người chị Trang thích. Thật tiếc là anh lấy dating với em. Thế hả? Hai chị em bọn em có một cái duyên khá là vui. Ok, nãy giờ em cũng tìm hiểu anh nhiều rồi. Chắc là bây giờ em nhìn lại cho chị Trang. Vì nó là ngày của mình mà, nó là buổi tối của mình phải đánh đổi để mà lên được đến đây để gặp bạn ý. Nên mình chắc chắn một điều là trong cái không gian đấy chỉ có mình và bạn Lân thôi. Kể cả có bạn Thi bên đó ấy, thì đối với mình nó cũng chỉ là vô hình thôi. Wow. Thế thì chị cảm ơn em Thi nha, chị xin phép nha. Anh cứ cười Thôi hoài thôi vậy. mình ăn đi, mình ăn một chút đi cho. Xin mời mọi người. Lân có vẻ thích Trang ấy. Trang đã không còn là một cô gái ngây thơ nữa rồi. Thật sự là đây là cái lần đầu tiên trong suốt từ trước đến giờ có một người người ta chủ động quá, chủ động mà đến bây giờ vẫn còn bối rối luôn đấy, chủ động lắm. Vậy là chị Trang thích anh Lân. Đấy. Thầy bố luôn. Sao em có suy nghĩ gì? Khổ thân, đàn ông thật ra rơi vào tình huống này chắc cũng sẽ giống như Lân cả thôi nha chồng nha. Em no comment. Sao mà em suy nghĩ gì được. Sao anh thấy như nào? Anh hả? Anh hồi hộp à? Nãy giờ anh vẫn chưa tỉnh đâu. Chỉ là anh chưa bao giờ có cái suy nghĩ là sẽ có người kiểu cố gắng để gặp mình. Em cũng khá là bất ngờ đấy, bởi vì sao mà chị em mình cứ tại sao lại như thế nhỉ? Nó phải như thế em ạ. Chị muốn drama. Thật ra thì nó cũng không hẳn là ăn miếng trả miếng đâu. Bạn ấy là người bị chọn mà. Chẳng qua là mình đến vì mình muốn giành giật lấy cơ hội cho mình thôi. Thì đừng suy nghĩ nhiều nhá. Anh Lân là người chọn em, nhưng chị là người chọn anh Lân. Trang chủ động như vậy thì nó cũng khiến mình cảm thấy trước tiên là rất là choáng ngợp khi mà có một cô ấy tấn công mình đến mức mà đến bây giờ là vẫn còn cảm thấy ngại, bởi vì mình cảm giác mình bị yếu đi rất nhiều. Mình ít khi có ai mà họ chủ động, họ thả thính và họ tán tỉnh mình như vậy, và họ thậm chí còn clear luôn từ ban đầu đó là tôi muốn bạn. Từ khi mà chúng ta lên đảo đến giờ, luôn luôn là những bạn nam để chọn các bạn nữ và chúng ta rơi vào cái thế bị động á. Nhưng hôm nay chị sẽ là người chủ động. Anh cảm ơn em đã vì anh mà chủ động. Không có gì. Phải tỏa sáng một hôm nhưng mà khó đấy, kiểu Lân vừa vào chương trình. Để xem biết đâu. Vậy là tối nay ngủ ba hay sao ta? Câu Anh hỏi vẫn sẽ là người nằm dưới đất thôi nên là Thôi ngủ ba rồi thôi em đi về phòng em ngủ đây. Chứ giờ ở phòng tình yêu gì, mất công tình yêu ba người ngang trái. Em muốn về phòng ngủ đúng không? Ok, thế chị lại cảm ơn em lần nữa. Anh Steve hoặc là anh Cường thì sẽ như thế nào? Nếu như mà gặp một cô gái quá chủ động với mình như trong trường hợp của Trang thì mọi người có bị choáng ngợp giống như Lân không? Sẽ xảy ra hai trường hợp. Một là gặp cô gái chủ động chỉ riêng mình cả cô đấy, mà còn đây đang trường hợp là một cô gái chủ động xong rồi mình đang ngồi cả một người khác. Cái chuyện mà Lân mồ hôi đầm đìa là em cũng hiểu. Chắc anh cũng thế đúng không? Cường đã bao giờ có cô gái nào tán tỉnh giống như Trang tán Lân chưa? Chưa luôn ấy. Chưa à? Cả đời em chưa bao giờ được một cô nào mà chủ động mà tán tỉnh như thế luôn ấy. Khi một cô gái quá chủ động với cái người nam Không như vậy thì thích người nam họ có thể thích lại được cái cô gái đó không? Hiếm. Nó sẽ hơi hiếm nha. Hiếm nha. Vì đàn ông thích chinh phục hơn là đàn ông bị chinh phục. Mình sẽ bị chinh phục nếu mà đúng một phát gu của mình, mà một cái người mà hình mẫu của mình. Nhưng mà nếu mà nó sẽ xảy ra trường hợp thứ hai là chưa chắc cái người phụ nữ này đã đúng gu của mình mà người ta chủ động quá. Tôi chọn Thách. Được quá nhá. Rồi bạn Thách luôn bạn. Nhìn chằm chằm vào mắt tôi trong vòng 15 giây chẳng hạn. Hoặc là Thách bạn cầm tay công 30 giây. Không, lần này đi. Thách bạn là không mà má anh công một cái. Chị ơi, cẩn thận đấy. Cẩn thận đấy. Nhưng đêm nay mặt công buồn quá. Bạn thiếu hôn lắm hả? Thơm đi, nhanh lên. Nhưng mà phải hỏi tôi có đồng ý hay không chứ. Không cần biết. Trâu bò đánh nhau rồi mũi chết là có thật. Hết mình đàn ông. Anh em mình thẳng. Nếu mà em lo chứng tỏ là em có gì đó. Ok em. Có gì đó thì mới không dám nói. Em nghĩ là em đang kiểu là một người thừa ở đây. Em là người được anh chọn. Nhưng bây giờ một người chọn anh đến và dành hết spotlight của em. Em hào quang không thể dành mãi cho một người. Lúc anh thấy anh Tiệp chỉ đến em và anh nói em là người dịu dàng và nhẹ nhàng,
Anh không nghĩ em sẽ nhẹ nhàng theo cách đấy. nhẹ nhàng như thế này nữa. Nhẹ nhàng không có nghĩa là mình phải bị động trong mọi vấn đề. Mình phải chủ động và đạt được những thứ mình muốn. Và nếu như mà không đạt được thì ít là mình vẫn vui, mình vẫn hạnh phúc vì mình đã thực hiện cái điều mà mình mong muốn. Đúng không anh? Thực ra em cũng đã nói đúng một cái mà anh luôn luôn nghĩ, đó là mình phải bảo vệ cái điều mình muốn. Thôi thì anh xin phép anh. Anh uống 2 ly rồi đó mà. Anh uống Anh uống hết rồi đi, anh uống hết rồi bây giờ anh không. từ từ nhá. Tôi lại đặt vào cái tình thế như vậy nhỉ? Thế gu của em về một người con trai là như thế nào? Em không có gu. Người ta em làm mọi thứ em lên đây để em có thể gặp được người làm cho em cảm thấy ấn tượng. Không nhất thiết là người ta phải ga lăng quá nhiều hay là bảo vệ mình quá nhiều. Mặc dù là em vẫn muốn người khác che chở cho mình nhưng mà không đến mức là che chở quá, bao bọc quá. Những cái gì mà nó gọi là ấn tượng á thì nó thường đọng lại lâu lắm. Và khi xuất hiện ở đây thì em nghĩ em cũng sẽ là một ấn tượng gì đó trong anh. Wow. Thì chỉ biết ngồi ăn thôi. Màu chỉ nó màu lửa của thật đấy. Ngoại hình rồi ấn tượng đầu tiên sẽ là thứ để khiến mọi người thích, các bạn thích một ai đấy và đến một mối quan hệ. Nhưng mà điều gì sẽ giữ các bạn ở lại mối quan hệ đấy lâu hơn? Anh sẽ nói trước nha. Giả sử như kiểu anh nghĩ là về cái ngoại hình, về cái ấn tượng thì nó sẽ khiến mình đến với cái mối quan hệ đấy sau một khoảng thời gian ấy. Thì anh nghĩ là cái ngoại hình nó cũng không còn quá quan trọng nữa. Thì với anh cái điều mà nó khiến anh ở lại đó là trước tiên là sự hài hước của người đấy và tiếp theo là sự hiểu chuyện của một cô gái. Ủa sao đang trả lời Trang một cái nhìn thi nói vậy trời. Đàn ông thường yêu cầu phụ nữ hiểu chuyện rất nhiều. Thế á? Còn mọi người sao? Gu của em thì để em thích một người không phải là ngoại hình ngay từ cái nhìn đầu tiên. Ngoại hình nó chỉ là một cái thích theo dạng rất là vu vơ. Cái em quan trọng đó là phải cùng suy nghĩ, kiến thức, giáo dục. Cùng ở đây không phải là phải đúng, phải chuẩn, nó phải là xem. Nó phải là cùng cái suy nghĩ, cùng cái tầng trí thức, cùng cái kiến thức xã hội và cùng cái tần số mà. Rồi, đúng chưa? Người ta hay nói là cùng tần số. Nói chung là những lời mọi người vừa nói á thì mỗi người đều có một cái đúng. Nhưng với quan điểm của em thì nó lại khác. Không nhất thiết là phải cùng một tần số. Không nhất thiết là cô gái đấy phải biết điều, phải hiểu chuyện. Cô ấy có thể khác biệt. Chàng trai của cô ấy cũng có thể khác biệt. Tại vì những cái thứ khác biệt á thường sẽ có hào quang. Cùng tần số bây giờ thử ví dụ nha. Anh có nghe đến cái tần số mà khoa học đã chứng minh khi mà mình gặp ma không? Em tưởng Trang đã mất sự vô tri nhưng mà cái sự đến lại quay lại. Yeah, anh có nhớ. Đó. Thì liệu anh có muốn cùng tần số với cái tần số để mà mình gặp ma không? Từ ra sao lại, nhưng mà đúng không ạ? cùng tần số với người mình yêu mà chứ mình cùng tần số không, với ma đâu. Ý em nói đang nói đến là cái vấn đề tần số á. Không nhất thiết là phải cùng tần số với nhau. Có thể trên, có thể dưới. Giống như một bản nhạc á, cũng có nốt cao và nốt thấp. Và một bản nhạc không thể nào mà lúc nào cũng cùng những cái nốt đấy được. Nó sẽ không hay. Và tần số cũng thế, phải có cao, có thấp. Ngợp. Em thì em luôn tôn trọng sự khác biệt. Trong cái quá trình mà tụi mình tham gia thử thách cùng nhau thì mình cũng biết chị Trang là một người khá là cá tính, sẽ luôn luôn muốn thể hiện cảm xúc của bản thân mình nhiều. Nếu như mà không xuất hiện trong đêm nay á, mà là một cái thử thách khác mà chị ấy nói lại chị thích anh Lân thì mình cảm thấy là nó là một chuyện rất bình thường. Nhưng mà tại vì mình đang có một buổi dating cùng với anh Lân mà chị lại xuất hiện ngay cái buổi dating đó, nói là một cái điều là mình hơi sượng một xíu thôi. Nói chung là cũng có khó chịu đấy mọi người ạ. Em cứ coi như anh là anh em với nhau mà. Anh em với nhau thôi. Yêu quý nhau quá, thơm cái. Em sẽ Chả có lẽ Việt là màu tím. đừng thế. Em cứ bình thường thôi. Anh cứ bình thường. Anh là em trai của em. Rồi, anh em với nhau có gì đâu. Kìa, thằng em thơm nhau cả. Thơm luôn, thơm tiệp luôn. Người này còn ngủ với nhau chứ nhỉ? Chúng ta Hôm nay gọi đâu? Hôm nay chơi. ấy là gì? Đấy người ta phải như thế chứ. À, Rồi hỏi thoải ok mái. chưa? Tôi muốn biết là cảm xúc thật sự của bạn có thích tôi không?
Hay quá ta. Cái này nhá, mình đề nghị chọn trả lời. Hay là Không có tôi thách. chọn thách đi. Không có thách. Ê, nhìn Sao tôi nhìn phải nhìn trả vào lời việc nhở? kìa. Cầm vào việc em diễn tả lại nhá. Không, liếm môi đấy là cái thói quen bình thường. Chọn thách rồi. Nó diễn tả một cái. Tôi thách bạn trả lời câu hỏi đấy. Nhờn. Cái này là gì biết không? Nếu mà không muốn ấy sẽ tìm lý do, mà đã Ê. muốn rồi ấy, là sẽ tìm cách. Này, đây có phải là đang tỏ tình không? Tôi thách bạn trả lời thật đấy. Sao ta? Có thích không à? Cảm xúc Thì, thật sự là có thích không? Cũng thích. À. Không nha. Thích hoặc không thích. Yes or no? Không có cũng Bình thường chị rõ ràng nha chị Linh. Đó lại che Lập trường miệng, tư tưởng vững vàng lên. dấu hiệu của Nhìn sự thẳng vào rất mắt. Nhìn thẳng vào mắt Việt đấy. Tôi thách bạn dám nói sự thật. dễ Em Việt thương tính mẽ quá. Ê thôi ăn phải cái gì Việt? Giờ mới là con người thật đây này. Vào việc. Không biết ai đè ai đây này. Ôi tự dưng hoang mang quá. Hôm nay mình vừa góp ý là bạn phải chủ động lên. Thế là khác hẳn Không, luôn. trình bày ít thôi, nhìn vào mắt. Được. Tớ thích cậu. Tớ thích cậu. Nghe dễ thương. Chủ tề quá. Thế thích cậu. Ủa, thích là sao? Là mới thích thôi đấy. Rất là vui, phấn khởi. Lại một đêm thứ hai ở lều, nhưng mà giờ nó không quan trọng nữa, bởi vì mình đã xác định được tình cảm rồi. Giờ thì ở đâu cũng thế à. Và bạn ấy cũng có thể hiện rất là nhiều về cái sự rõ ràng và nhất quán về cảm xúc của bạn ấy với một người phụ nữ. Và Linh nghĩ rằng là chẳng cần phải ai nói với ai thì tự hai người cũng sẽ biết cách là để làm thế nào đấy để hai người sẽ gắn kết với nhau nhiều hơn. Xong sau khi chị Trang tới đây thì anh nghĩ như thế nào? Anh đúng kiểu anh đang ở giữa một cái trận chiến hả? Không có trận chiến nha. Một không hả? Em nhắc lại với anh là ở đây là anh chọn em tới, còn ở đây là chị Trang tới để chọn anh. Chỉ khó anh thôi. Chứ hôm nay là quá nhiều cái cú treat với em rồi. 3 cú treat. Sợ quá. Chị mong một ngày bình yên. Đã ở đảo rồi mà còn nó mong bình yên. Mình chỉ muốn một cái dạng tình cảm là người ta thích mình không thích người ta. Enough. Căn bản là ở ngoài biển này thì nó cũng không phải mặt hồ ấy, không thể sóng yên biển lặng được. Wow. Ok. Wow. Tên biết rồi, em muốn hỏi tuổi anh. Anh 29. 29 là sinh năm 94. 94. Em Cho anh đoán đi. Anh nghĩ mọi người vào khoảng 98, 99, 2000 đó. Em 99. Sao? Vậy thì sao? Chị đoán tụi em thử. Trông trẻ lắm. Em 2K2. À, thế cũng là gần sát rồi. Trông trẻ mà. Trẻ con, trông đáng yêu. Run nha chị nha. Anh làm gì ạ? Anh làm nhiều nghề. Ngày trước là anh làm quay phim. Anh ra làm quay phim một khoảng thời gian rồi. Hồi đấy anh đi làm rồi bạn anh bảo là tại sao không thử người mẫu. Tại cũng cao giáo, cũng có ngoại hình thì thử sang người mẫu. Anh vào Sài Gòn rồi anh rẽ ngang sang diễn viên. Là bây giờ anh đang ở hẳn trong Sài Gòn. Anh ở trong Sài Gòn. Anh đi quảng cáo rồi anh làm phiên dịch viên. Anh bán hàng như kiểu bán đồ ăn ấy, nem chua rán. Đến bây giờ thì làm khá là nhiều nghề để có thể tồn tại được ở trong Sài Gòn này. Và thế là anh sống sót rồi đó. Sống sót được cũng lâu phết rồi. May mắn. Em thì sao? Em làm một cái nghề mà chắc chắn ở đây không ai nghĩ tới luôn á. Một nghề khá là truyền thống. Truyền thống à? Dân ca à? Hát dân ca, ca sĩ dân ca. Rồi các quan họ hả? Em học chèo. Chèo. Và em là một nghệ sĩ chèo. Ủa? Show ở đây chị có thể tặng em với anh. Cái mà... Tặng hả? Dạ. Ok. Wow. Chúc sinh chúc huy mộng nghi sân đình. Em mi sinh em mi đứng ý một ni mình mà chả sinh ơi hoa kia ơi là kia nay ắt hẳn
Tiểu hỡi rằng thầy Tiểu ơi, nay ắt ơi hẳn y thiên y thành y. Wow, oh my god. Wow. Anh biết là tại sao em lại hát bài này không? Bài này á, nó có nhắc đến thầy Tiểu, nó liên quan đến thị màu. Anh biết thị màu không? Thị màu rồi. Thì ở trong xã hội truyền thống, thị màu tìm mọi cách để có được tình yêu của mình và rất là khát khao với tình yêu của mình. Đối với thầy Tiểu, cô rất yêu thầy Tiểu nhưng mà lại không biết rằng chú Tiểu đấy lại là nữ. Thì ở trong hiện đại, đời sống hiện đại bây giờ, thì em là cô thị màu đấy. Ôi nhưng anh không phải là nữ, may quá. Em và cô ấy có đồng quan điểm, đồng cảm xúc. Đó là em khát khao và em đến đây. Oh my god. Mình nghĩ là mình sẽ không hối hận về cái quyết định của mình. Kể cả dù mọi chuyện còn như thế nào đi chăng nữa, dù bạn ấy có chọn mình hay là không chọn mình, mình cảm thấy buổi tối hôm nay nó xứng đáng. Cái cảm xúc của mình bây giờ nó hồi hộp có, lo lắng có, và hạnh phúc cũng có. Bởi vì là mình đã được ngồi để mà nói chuyện riêng với đối tượng mà mình thích. Khi nghe bạn Trang nói là không hối hận ấy, thì tự dưng là Cupid như em rất là nhẹ lòng, bởi vì mình đã ra một cái deal để bạn Trang được tỏa sáng. Đúng. Nhưng mà em phát hiện ra là ông thần của Big này rất thích drama nha. Rồi sao có thể nghĩ ra một cái quang cảnh là đi date mà ba người ngồi ngay trước mặt nhau vậy luôn á. Đúng là không có cái thử thách này ấy, thì Trang có thể là Trang sẽ không có bộc lộ hết được các cái Đúng rồi. cái quyết liệt của người phụ nữ về tình cảm đâu. Nhưng mà nhìn thấy cái sự duyên dáng với cả tài năng của Trang trong cái phần này thì nếu như mà Lân mà không đi về cùng thì thật sự rất là tiếc cho một cô gái như này ấy. Thông qua cái thử thách này thấy Trang cũng là một cô gái hiểu biết đấy. Đúng. Sâu sắc. Không vô tri như Nhưng mà mình cũng là kiểu sẵn sàng thể hiện cảm xúc của mình luôn. Quan trọng vẫn là người đàn ông đó suy nghĩ như thế nào thôi, và đàn ông có thật sự thích như vậy hay không. Bạn đem một cái món ăn đến cho người ta nhưng người ta có thật sự thích cái món ăn đó hay không, hay là rốt cuộc cái mà đàn ông thích là cái sự chinh phục, cái sự thể hiện bản lĩnh của mình. Người ta muốn được là người mạnh, nhưng mà khi mà một người khác thể hiện với cái mạnh đó nằm ở phía phụ nữ thì biết đâu đàn ông người ta lại cảm thấy mình hơi yếu hơn và hơi bị choáng ngợp. Đưa tay lên mái tóc cô gái mùa đông, vậy cho anh một phút yêu lòng có được không? Được không? Ngàn tâm tư thoáng tới nhưng nỗi đau chẳng thể gắng gượng, chẳng thể trộn tông màu xám khói để vẽ lại khuôn mặt em đáng thương. Từng giọt mưa sẽ tan khôn trời, còn người kia đã quên lâu rồi. Vậy lâu mi tôi đừng buồn vì người đâu đã. Dr. Cube biệt yêu để đẹp.